Tập 3, người cùng cảnh ngộ. Tôi ngồi bật dậy trên giường, tay run rẩy cầm chặt chiếc điện thoại. Mắt vẫn dán chặt vào dòng tin nhắn ngắn ngủi. Nhưng đủ sức khiến toàn bộ kế hoạch sinh tồn của tôi có nguy cơ sụp đổ hoàn toàn. Ta biết ngươi không phải Tần Nhược Y thật sự. Chúng ta cần nói chuyện. Tiểu Ác, tôi thì thầm, cố giữ giọng bình tĩnh dù tim đang đập loạn xạ. Phân tích giúp tao, đây có phải là một cái bẫy không? Có thể là Nhược Hy hoặc phu nhân Lâm Thị đang thử tao không? Đang phân tích, xét về mặt văn phong tin nhắn, cách dùng từ khá thẳng thắn. Không vòng vo hay có ý đe dọa rõ ràng. Chỉ đơn thuần nêu ra một sự thật và đề nghị nói chuyện. Nếu là Nhược Hy hoặc phu nhân Lâm Thị muốn hãm hại ký chủ, thông thường họ sẽ chọn cách gài bẫy trực tiếp trước mặt người khác, để làm bẽ mặt công khai. Thay vì nhắn tin riêng tư kiểu này, tôi nghiêng về khả năng đây là một người thứ ba, có động cơ mà chúng ta chưa rõ. Tôi nhìn dòng tin nhắn thêm một lần nữa. Ngón tay lơ lửng trên bàn phím, không biết nên trả lời thế nào. Cuối cùng, tôi quyết định gõ một câu ngắn gọn. Ngài là ai? Muốn nói chuyện gì? Tin nhắn được gửi đi, và chỉ vài giây sau, một tin nhắn trả lời hiện lên, khiến tôi càng thêm bối rối. Gặp mặt nói chuyện sẽ tốt hơn. Chào quán Vân Thủy, 9 giờ sáng mai. Ngươi sẽ hiểu ngay khi gặp ta. Tin, đề nghị, ký chủ nên chọn địa điểm công cộng đông người, để đảm bảo an toàn. Và nếu có thể, nên có người đi cùng, hoặc ít nhất thông báo trước cho ai đó biết về cuộc gặp này. Được thôi, tôi lẩm bẩm, gõ tiếp một tin nhắn xác nhận địa điểm gặp mặt. Chào quán Vân Thủy vốn đã là nơi công cộng đông người qua lại. Cứ thử xem người này muốn gì. Đêm đó, tôi hầu như không chấm mắt được. Đầu óc cứ luẩn quẩn suy đoán về danh tính của người bí ẩn kia. Liệu có phải là một nhân vật phản diện ẩn giấu nào đó trong cốt truyện gốc mà Tiểu Ác chưa từng biết đến? Hay là một mối đe dọa hoàn toàn mới, không liên quan gì đến tiểu thuyết? Tôi trằn trọc mãi đến gần sáng mới thiếp đi được một lúc ngắn ngủi. Trong lúc nằm thao thức, tôi tranh thủ hỏi thêm Tiểu Ác về những khả năng khác mà tôi chưa nghĩ đến. Tiểu Ác, mày nói xem, có khi nào người nhắn tin này chính là một trong những ký chủ thất bại trước đây mà mày từng nhắc đến? Kiểu, họ vẫn còn tồn tại đâu đó trong thế giới này. Đó là một giả thiết tôi cũng đã cân nhắc. Nhưng theo như tôi hiểu về cơ chế vận hành, một khi ký chủ thất bại, tức là không tránh được mốc tử vong cuối cùng. Ý thức của họ thường sẽ bị đưa trở về thế giới gốc. Hoặc trong trường hợp xấu nhất, biến mất hoàn toàn cùng với nhân vật họ đang mượn xác. Khả năng một ký chủ thất bại vẫn còn tồn tại và hoạt động trong thế giới này là rất thấp, dù không phải là hoàn toàn bằng không. Vậy còn khả năng nào khác? Tôi hỏi, cố gắng không để trí tưởng tượng của mình chạy quá xa theo hướng tiêu cực. Tôi nghĩ cách hiệu quả nhất để có câu trả lời vẫn là gặp mặt trực tiếp như đã hẹn. Suy đoán thêm vào lúc này chỉ khiến ký chủ thêm lo lắng không cần thiết mà thôi. Tôi thở dài, biết Tiểu Ác nói đúng, nhưng vẫn không thể ngăn được những suy nghĩ hỗn loạn cứ quay cuồng trong đầu cho đến khi cơn buồn ngủ cuối cùng cũng kéo đến, mang theo những giấc mơ chập chờn không rõ hình thù. Sáng hôm sau, tôi đến trà quán Vân Thủy sớm hơn giờ hẹn 15 phút. Chọn một bàn gần cửa ra vào, nơi có thể quan sát rõ toàn bộ quán, đồng thời dễ dàng rời đi nếu có bất trắc xảy ra. Đúng 9 giờ, cửa quán mở ra và một chàng trai trẻ, có lẽ chỉ chạc tuổi tôi, bước vào, ánh mắt giáo giác nhìn quanh như đang tìm kiếm ai đó. Cậu ta mặc một chiếc áo sơ mi hơi nhăn, tóc tai có phần bù xù, hoàn toàn không tác ra vẻ nguy hiểm hay mưu mô mà tôi tưởng tượng suốt đêm qua. Ánh mắt cậu ta dừng lại ở tôi, và ngay lập tức gương mặt cậu sáng bừng lên một cách kỳ lạ, xen lẫn sự nhẹ nhõm và phấn khích. Cậu ta vội vã bước đến bàn tôi, kéo ghế ngồi xuống mà còn chưa kịp chào hỏi. Chị, cậu ta thì thầm, giọng ru lên vì xúc động. Chị cũng giống em đúng không? Chị cũng là xuyên vào đúng không? Tôi sững người, không ngờ câu đầu tiên cậu ta nói ra lại trực tiếp đến vậy. Cậu nói gì cơ? Tin, báo động, ký chủ, tôi đang phát hiện một tín hiệu sinh học bất thường từ người này. Nhịp tim, sóng não đều có một điểm tương đồng kỳ lạ với dữ liệu quét được từ chính ký chủ.
khi lần đầu tỉnh dậy trong thân xác Tần Nhược Y. Nói cách khác, có khả năng rất cao, người này cũng đang mang một ý thức không thuộc về thân xác hiện tại. Em xin lỗi vì nhắn tin có vẻ đáng sợ như vậy, chàng trai nói. Giọng vẫn còn run rẩy, nhưng em thực sự không biết phải làm sao. Em phát hiện ra chị vào bữa tiệc sinh nhật hôm đó. Em cũng có mặt ở đó, là một trong những khách mời xa của gia tộc. Em thấy chị nói chuyện, cách hành xử, có gì đó rất không giống người ở thế giới này. Tôi nhìn cậu ta chăm chú, cố gắng bình tĩnh lại. Cậu là ai, và tại sao cậu lại nghi ngờ điều đó? Em tên Tần Dịch, cậu ta đáp. Là cháu họ xa của Tần lão gia, con trai của một người chú họ ở tỉnh khác. Trong truyện gốc, em chỉ là một nhân vật phụ xuất hiện đúng 2 lần. Không có tên tuổi gì đáng kể, cậu ta dừng lại. Hít một hơi thật sâu, rồi nói tiếp, giọng đầy xúc động. Em và không, con người thật của em, tên Trần Vũ Phong. 23 tuổi, sinh viên năm cuối đại học. Cũng giống như chị, tối hôm đó em đang đọc bộ tiểu thuyết này trước khi ngủ. Và cũng để lại một bình luận thương cảm cho nhân vật phản diện. Sau đó thiếp đi, rồi tỉnh dậy trong thân xác Tần Dịch. Tôi ngồi lặng người, cảm giác như bị ai đó vừa dội một gáo nước lạnh. Nhưng đồng thời cũng có một cảm giác nhẹ nhõm kỳ lạ đang lan tỏa trong lòng. Vậy cậu cũng giống tao? Đúng vậy, Tần Dịch gật đầu lia lịa. Em phát hiện ra mình xuyên không được 3 ngày rồi. Sớm hơn chị 1 ngày. Em cứ nghĩ mình sẽ phải một mình đối mặt với tất cả những chuyện quái đản này. Cho đến khi em nhìn thấy chị ở bữa tiệc. Cách chị xử lý tình huống đổ rượu, cách chị nói chuyện. Em biết ngay, chị cũng không phải người thuộc về thế giới này. Tinh, xác nhận, đây là một cột mốc chưa từng có trong toàn bộ dữ liệu của tôi. Lần đầu tiên, ký chủ gặp được một người cùng cảnh ngộ. Một ký chủ khác, dù có vẻ như hệ thống đi kèm của cậu ta khác biệt so với tôi. Đợi đã, tôi hỏi, cậu cũng có một hệ thống giống tao à? Một giọng nói trong đầu, hay gọi ký chủ các kiểu. Tần Dịch gật đầu, rồi bỗng nhăn mặt. Có vẻ như đang lắng nghe điều gì đó trong đầu. Có, nhưng em nghĩ hệ thống của em có vấn đề. Nó cứ liên tục nói những điều không liên quan gì đến sinh tồn cả. Toàn khuyên em nên đầu tư cổ phiếu, hay đọc sách xem hình kiểu gì đó. Tôi suýt phì cười trước câu trả lời đó. Hệ thống của cậu tên gì? Nó tự xưng là Tiểu Phú, Tần Dịch đáp, giọng có chút bất lực. Bảo rằng nhiệm vụ của nó không phải giúp em sống sót, mà là giúp em làm giàu trong thế giới này. Vì theo lời nó, nhân vật Tần Dịch mà em đang mượn xác vốn dĩ sẽ phá sản thảm hại trong tương lai gần, mất hết tài sản gia tộc vì đầu tư sai lầm. Vậy, cậu có nguy cơ chết không? Tôi hỏi, phần nào lo lắng thay cho cậu. Theo Tiểu Phú nói thì không, chỉ là phá sản. Nhục nhã, phải đi làm bồi bàn kiếm sống. Bị cả gia tộc khinh thường, Tần Dịch thở dài. Nghe cũng đủ thê thảm rồi. Tôi không kìm được, phá lên cười. Dù biết làm vậy có phần không phải phép trước hoàn cảnh khó khăn của cậu ta. Xin lỗi, không phải tao cười chuyện của cậu, chỉ là nghe cứ như hai đứa mình đang tham gia 2 phiên bản trò chơi sinh tồn hoàn toàn khác nhau vậy. Tao thì phải né tránh cái chết, còn cậu thì phải né tránh phá sản. Đúng là như vậy, Tần Dịch cũng bật cười theo. Có vẻ như sự căng thẳng trong cậu cũng đã vơi bớt phần nào. Em phải nói, gặp được chị hôm nay, em cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Suốt 3 ngày qua, em cứ nghĩ mình đang phát điên, không dám kể cho ai. Chỉ có thể tự mình vật lộn với đủ thứ quy tắc kỳ lạ của thế giới này. Vậy Tiểu Phú của cậu, tôi tò mò hỏi thêm, nó có hay cà khịa cậu như tiểu ác của tao không? Tần Dịch nhăn mặt, có vẻ như đang nhớ lại điều gì đó khó chịu. Có chứ, mỗi lần em định mua đồ ăn vặt, nó lại nhắc em nên đầu tư số tiền đó vào quỹ tường hỗ thay. Vì tiêu xài phung phí, có lần em chỉ định uống một ly trà sữa. Nó tính cho em xem, nếu đem số tiền đó đầu tư liên tục trong 30 năm, em sẽ có thêm bao nhiêu tài sản khi về già. Em nghe xong chỉ muốn đập điện thoại. Tôi bật cười thành tiếng, không kìm được trước hình ảnh đó. Tiểu ác của tao thì suốt ngày chỉ chăm chăm nhắc tao về mấy cái mốc tử vong. Nghe còn đáng sợ hơn nhiều so với việc bị ép đầu tư quỹ tường hỗ.
Đổi cho em đi, Tần Dịch giả vờ than vãn. Em thà đối mặt với nguy cơ chết chóc kịch tính còn hơn suốt ngày nghe giảng bài về lãi kép. Chúng tôi cùng cười phá lên, và trong khoảnh khắc đó, tôi cảm nhận rõ ràng một sự nhẹ nhõm hiếm hoi. Như thể gánh nặng phải một mình đối mặt với thế giới xa lạ này giờ đây đã được san sẻ phần nào. Chúng tôi ngồi trò chuyện thêm gần 1 tiếng đồng hồ, so sánh những trải nghiệm của nhau, từ việc làm quen với cơ thể mới, đến việc học cách xưng hô, cách cư xử sao cho phù hợp với bối cảnh gia tộc giàu có này. Tần Dịch kể, cậu cũng thường trải qua một buổi tối đầy hoảng loạn tương tự như tôi. Khi phải đối mặt với những người hầu và họ hàng xa lạ, cố gắng diễn cho tròn vai một nhân vật mà cậu chỉ biết sơ qua vài dòng miêu tả ít ỏi. Tiểu Ác, tôi hỏi trong đầu, tranh thủ lúc Tần Dịch đang gọi thêm trà, mày nghĩ việc có thêm một đồng minh như thế này có lợi hay có hại cho kế hoạch sinh tồn của tao? Về mặt lý thuyết, có lợi nhiều hơn có hại. Một đồng minh hiểu rõ tình huống của ký chủ có thể giúp chia sẻ thông tin, hỗ trợ lẫn nhau trong những tình huống khó khăn. Tuy nhiên, tôi cũng phải cảnh báo, sự tồn tại của một ký chủ khác trong cùng một câu chuyện là điều chưa từng xảy ra trong toàn bộ dữ liệu tôi có. Chúng ta đang bước vào một vùng đất hoàn toàn chưa được khám phá. Khi Tần Dịch quay lại bàn, cậu bỗng trở nên nghiêm túc hơn. Chị Nhược Y, em có một chuyện muốn nói với chị. Có thể sẽ hữu ích cho chị. Cậu nói đi, trong vài ngày tới, công ty gia tộc họ Tần sẽ có một sự kiện quan trọng. Ký kết hợp đồng hợp tác lớn với một đối tác nước ngoài, Tần Dịch nói. Giọng nghiêm túc khác hẳn vẻ lúng túng ban đầu. Em tình cờ nghe được trong kịch bản gốc. Đây chính là sự kiện mà Tần Nhược Y sẽ phá hoại. Vì lý do liên quan đến ghen tuông với Cố Thời Ngôn. Và Nhược Y, em nghĩ chị nên biết trước để chuẩn bị. Tôi giật mình, đây chính là mốc tử vong thứ 3 mà Tiểu Ác từng nhắc đến. Cậu biết được thông tin đó từ đâu? Tiểu phú của em, Tần Dịch đáp. Dù nó không mấy hữu ích trong việc giúp em sinh tồn, nhưng nó lại có một cơ sở dữ liệu khá đầy đủ về các sự kiện lớn trong cốt truyện. Có lẽ vì Tần Dịch, nhân vật em đang mượn xác, có xuất hiện thoáng qua trong sự kiện đó, với vai trò một vị khách mời chứng kiến toàn bộ Sĩ Căng Đan. Cậu có biết chi tiết hơn không? Kiểu, chuyện đó xảy ra thế nào, ai là người phát hiện ra trước? Tần Dịch nhíu mày, cố nhớ lại. Theo như Tiểu Phú kể, buổi lễ ký kết sẽ có sự tham dự của rất nhiều nhân vật quan trọng. Và ngày trước buổi lễ, Tần Nhược Y nguyên bản tình cờ nhìn thấy Cố Thời Ngôn đưa cho Nhược Hy một chiếc hộp quà nhỏ. Sau đó nổi cơn ghen, lê lén vào phòng làm việc chống người, mở máy tính bảng chứa bản hợp đồng và chỉnh sửa một vài điều khoản quan trọng trước. Khi buổi lễ bắt đầu, đối tác nước ngoài, khi phát hiện những điều khoản bị thay đổi không đúng như đã thỏa thuận trước đó, nổi giận, cho rằng phía công ty Tần Thị cố tình lừa gạt và hủy bỏ toàn bộ thương vụ ngay tại chỗ. Trước mặt tất cả mọi người, tôi rùng mình khi nghe kể lại chi tiết đó. Vậy nếu chuyện đó xảy ra, thiệt hại sẽ lớn cỡ nào? Theo Tiểu Phú, thương vụ đó trị giá vài trăm triệu. Và việc hủy bỏ đột ngột như vậy không chỉ gây thiệt hại tài chính, mà còn làm tổn hại nghiêm trọng đến uy tín của cả hai công ty trong giới kinh doanh, Tần Dịch đáp. Giọng nghiêm túc, đây rõ ràng là một sự kiện có sức tàn phá lớn hơn nhiều so với hai mốc tử vong trước mà chị từng kể cho em nghe. Tin, xác nhận thông tin cực kỳ giá trị. Kết hợp thông tin này với dữ liệu tôi có thể tái dựng lại được bức tranh tổng thể của mốc tử vong thứ 3. Theo kịch bản gốc, Tần Nhược Y sẽ lén cài một lỗi vào bản hợp đồng điện tử trước buổi ký kết, khiến đối tác nước ngoài nổi giận bỏ về. Vì trước đó cô nhìn thấy Cố Thời Ngôn tặng Nhược Hy một món quà đắt tiền tại văn phòng công ty, và nổi cơn ghen không kiểm soát được. Vậy, tôi suy nghĩ, tao chỉ cần không có mặt ở công ty vào ngày đó, hoặc không tiếp cận được bản hợp đồng, là có thể tránh được mốc này. Về lý thuyết là vậy, nhưng tôi phải nhắc, né tránh hoàn toàn một sự kiện đôi, khi cũng để lại hậu quả không mong muốn. Nếu ký chủ vắng mặt hoàn toàn tại một sự kiện quan trọng của gia tộc mà không có lý do chính đáng,
có thể sẽ bị nghi ngờ hoặc bị đánh giá là thiếu trách nhiệm. Tôi đề nghị một phương án khác, ký chủ nên có mặt, nhưng chủ động thể hiện sự ủng hộ và chuyên nghiệp, biến sự kiện này từ một mốc tử vong thành một cơ hội. Để ghi điểm, Tần Dịch gật đầu tán thành. Em nghĩ ý kiến đó hay đấy, chị Nhược Y. Với lại, nếu chị cần, em có thể giúp chị theo dõi tình hình từ phía trong công ty. Vì em cũng sẽ có mặt ở đó với tư cách khách mời. Cảm ơn cậu, tôi nói. Thật lòng cảm kích trước sự giúp đỡ bất ngờ này. Có cậu đồng hành, tao cảm thấy yên tâm hơn nhiều. Chúng tôi trao đổi thêm số điện thoại. Thống nhất sẽ giữ liên lạc thường xuyên, chia sẻ thông tin hữu ích cho nhau. Trước khi chia tay, Tần Dịch bỗng hỏi tôi một câu khiến tôi phải suy nghĩ. Chị Nhược Y, chị có nghĩ nếu chúng ta sống sót qua hết thử thách này, chúng ta có được quay trở về thế giới thật không? Tôi im lặng một lúc, nhớ lại cuộc trò chuyện tương tự tôi từng có với Tiểu Ác đêm qua. Tao không chắc, nhưng tao nghĩ quan trọng là mình sống tốt trong hiện tại, dù ở thế giới nào đi nữa. Tần Dịch gật đầu, có vẻ như câu trả lời đó phần nào an ủi được cậu. Chị nói đúng, thôi, em phải về rồi, hẹn gặp lại chị vào ngày ký kết hợp đồng. Sau khi Tần Dịch rời đi, tôi ngồi lại trà quán thêm một lúc. Nhâm nhìn tách trà đã nguội, Long cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều so với sự lo lắng đè nặng suốt đêm qua. Có một đồng minh cùng cảnh ngộ, dù mới quen biết, nhưng lại mang đến một cảm giác an ủi lớn lao mà tôi không ngờ tới. Tiểu Ác, tôi thì thầm khi bước ra khỏi quán. Hôm nay là một ngày tốt lành đấy chứ. Đồng ý, ký chủ vừa có thêm một đồng minh giá trị, đồng thời có được thông tin quan trọng về mốc tử vong thứ 3 trước. Khi nó xảy ra, đây là một bước tiến đáng kể so với tình huống ban đầu. Tuy nhiên, tôi vẫn phải nhắc, ngày ký kết hợp đồng sẽ diễn ra trong 3 ngày tới. Chúng ta cần chuẩn bị kỹ lưỡng. 3 ngày sau, tôi có mặt tại trụ sở công ty Tần Thị, một tòa nhà văn phòng hiện đại nằm giữa trung tâm thành phố. Khác hẳn không khí cổ kính pha trộn truyền thống của dinh thự gia tộc. Buổi lễ ký kết được tổ chức tại phòng hội nghị lớn trên tầng cao nhất, với sự tham dự của nhiều nhân vật quan trọng, bao gồm đối tác nước ngoài, các cổ đông lớn và tất nhiên không thể thiếu Cố Thời Ngôn, người đứng đầu tập đoàn Cố Thị, đối tác chính trong thương vụ hợp tác này. 3 ngày chuẩn bị trước đó trôi qua căng thẳng hơn tôi tưởng. Tôi dành phần lớn thời gian cùng Tiểu Ác ôn lại mọi kịch bản có thể xảy ra. Từ việc phải giữ khoảng cách với chiếc máy tính bảng chứa hợp đồng, đến việc chuẩn bị tinh thần đối mặt với bất kỳ cảm xúc ghen tuông bất chợt nào có thể trỗi dậy từ dư âm của Tần Nhược Y. Nếu tôi vô tình chứng kiến cảnh Cố Thời Ngôn thân thiết với Nhược Hy, Tần Dịch cũng liên lạc với tôi vài lần, cập nhật thêm những chi tiết nhỏ mà cậu nhớ ra được từ lời kể của Tiểu Phú, giúp tôi hình dung rõ hơn về không khí và cách bài trí của buổi lễ. Sáng hôm diễn ra buổi lễ, tôi mặc một bộ vest công sở thanh lịch, cố gắng trông thật chuyên nghiệp, đứng cạnh cha mình trong lúc ông trò chuyện với các vị khách quý. Tòa nhà công ty Tần Thị cao vút, sảnh chính lát đá cẩm thạch sáng bóng, những bức tường kính trong suốt nhìn thẳng ra toàn cảnh thành phố phía dưới. Không khí trang trọng, nghiêm túc, hoàn toàn khác biệt so với sự lộng lẫy hào nhoáng, nhưng đầy toan tính của những bữa tiệc gia tộc mà tôi từng tham dự. Từ xa, tôi thấy Tần Dịch đang đứng cùng một nhóm khách mời trẻ tuổi khác, khẽ gật đầu ra hiệu khi ánh mắt chúng tôi giao nhau. Cậu mặc một bộ vest hơi rộng so với dáng người, có vẻ như vẫn chưa quen với việc phải ăn mặc chỉnh tề trong những dịp như thế này. Nhưng ít nhất, sự hiện diện của cậu khiến tôi cảm thấy an tâm hơn nhiều. Tiểu Ác, tôi thì thầm, mày thấy gì bất thường không? Đang quét môi trường xung quanh, tôi phát hiện có một máy tính bảng đặt trên bàn chủ tọa, chứa bản hợp đồng điện tử sẽ được trình chiếu trong buổi ký kết. Theo thông tin từ Tần Dịch, đây chính là thiết bị mà Tần Nhược Y nguyên bản sẽ can thiệp vào. Đề nghị ký chủ nên giữ khoảng cách với thiết bị này, tránh mọi hiểu lầm không đáng có. Tôi gật đầu, cố gắng giữ khoảng cách an toàn với chiếc máy tính bảng đó trong suốt buổi lễ. Nhưng khi buổi lễ chuẩn bị bắt đầu, một tình huống bất ngờ xảy ra.
khiến kế hoạch giữ khoảng cách an toàn của tôi gần như phá sản. Tiểu thư Tần, một trợ lý của công ty vội vã chạy đến chỗ tôi. Giọng có phần hoảng loạn. Xin lỗi vì làm phiền, nhưng người phụ trách kỹ thuật hôm nay đột nhiên bị ốm, không thể đến được. Tần lão gia nói, tiểu thư từng học về công nghệ thông tin, có thể giúp kiểm tra lại thiết bị trình chiếu trước buổi lễ không ạ? Tôi sững người, không ngờ tình huống lại phát triển theo hướng này. Tần Nhược Y nguyên bản học công nghệ thông tin à? Tôi thầm hỏi Tiểu Ác. Xác nhận, theo dữ liệu tôi có, nhân vật gốc từng theo học một khóa ngắn hạn về công nghệ thông tin ở nước ngoài. Dù không thực sự xuất sắc trong lĩnh vực này, đây có thể là một chi tiết nhỏ mà tác giả thêm vào chỉ để phục vụ cho tình tiết phá hoại hợp đồng sau này. Nhưng giờ đây, nó lại đang được dùng theo một cách hoàn toàn khác. Tôi hít một hơi thật sâu, gật đầu với vị trợ lý. Được, để tôi xem qua. Trong lúc bước đến bàn chủ tọa, tim tôi đập nhanh hơn bao giờ hết. Đây chính là chiếc máy tính bảng mà Tiểu Ác đã cảnh báo tôi phải giữ khoảng cách. Vậy mà giờ đây, tôi lại được chính người của công ty mời đến kiểm tra nó, ngay trước mặt tất cả mọi người. Nếu có bất kỳ ai theo dõi tôi với ý đồ xấu, đây sẽ là khoảnh khắc hoàn hảo để đổ lỗi cho tôi. Nếu có bất kỳ sai sót nào xảy ra với bản hợp đồng. Tiểu Ác, tôi thầm hỏi trong lúc bước đi. Cố giữ nét mặt bình thản. Mày chắc chắn đây không phải một cái bẫy được ai đó cố tình sắp đặt chứ? Đang phân tích tình huống, dựa trên biểu cảm hoảng loạn thực sự của vị trợ lý và việc người phụ trách kỹ thuật ống đột xuất có vẻ là một sự cố ngẫu nhiên chứ không phải sắp đặt, tôi đánh giá khả năng đây là một cái bẫy có chủ đích là khá thấp. Tuy nhiên, ký chủ vẫn nên cẩn trọng tối đa trong từng thao tác, và tốt nhất nên thực hiện mọi việc trước sự chứng kiến của nhiều người, để tránh bất kỳ hiểu lầm nào về sau. Tôi bước đến bàn chủ tọa, cầm chiếc máy tính bảng lên, cố gắng nhớ lại những kiến thức công nghệ thông tin ít ỏi mà tôi từng học ở thế giới thật, kết hợp với những gì Tiểu Ác có thể hỗ trợ. May mắn thay, vấn đề chỉ là một lỗi kết nối mạng đơn giản. Tôi nhanh chóng khắc phục được, đảm bảo bản hợp đồng điện tử hiển thị chính xác, không có bất kỳ sai sót nào. Cảm ơn tiểu thư rất nhiều, vị trợ lý thở phào nhẹ nhõm. Tiểu thư đã cứu nguy cho buổi lễ hôm nay. Từ xa, tôi thấy Cố Thời Ngôn đang nhìn về phía tôi. Ánh mắt anh có chút ngạc nhiên xen lẫn tán thưởng. Sau khi buổi lễ ký kết diễn ra suôn sẻ, không có bất kỳ sự cố nào xảy ra, anh tiến đến chỗ tôi trong giờ giải lao. Tiểu thư Tần, anh nói, giọng điệu có phần ấm áp hơn thường lệ. Tôi phải nói, cô luôn khiến tôi bất ngờ. Ai có thể ngờ, một tiểu thư hào môn lại am hiểu về công nghệ thông tin đến vậy. Chỉ là chút kiến thức cơ bản thôi, tôi đáp. Cố giữ vẻ khiêm tốn. Ghi nhận, mốc tử vong thứ 3 đã được hóa giải hoàn toàn, và theo một cách còn ấn tượng hơn cả hai mốc trước. Ký chủ không chỉ tránh được nguy cơ phá hoại hợp đồng, mà còn biến nguy cơ đó thành cơ hội để thể hiện năng lực trước mặt nhiều nhân vật quan trọng, bao gồm cả cha cô và Cố Thời Ngôn. Cố Thời Ngôn nhìn tôi một lúc lâu, rồi bất chợt hỏi. Tiểu thư Tần, tối nay công ty có tổ chức một bữa tiệc nhỏ ăn mừng thương vụ thành công. Cô có muốn tham dự cùng tôi không? Tôi hơi bất ngờ trước lời mời đó, nhưng nhanh chóng gật đầu. Được, tôi rất vui lòng. Sau khi anh rời đi, Tần Dịch len lỏi đến chỗ tôi, khẽ huých vai tôi đầy ẩn ý. Chị Nhược Y, hình như chị vừa ghi được một điểm cộng lớn với tổng tài lạnh lùng đấy nhé. Tôi bật cười, đấm nhẹ vào vai cậu. Đừng có nói linh tinh, tao chỉ đang cố gắng sống sót thôi. Vâng, cứ nói là sống sót đi, Tần Dịch cười tinh nghịch. Nhưng ánh mắt tổng tài nhìn chị lúc nãy không giống nhìn một người chỉ đang cố gắng sống sót đâu. Tôi lườm cậu một cái, nhưng trong lòng cũng không khỏi có chút dao động trước nhận xét đó. Buổi tối hôm đó, tại bữa tiệc ăn mừng nhỏ của công ty, tôi và Cố Thời Ngôn có dịp trò chuyện nhiều hơn về công việc, về những dự định tương lai của tập đoàn, và cả những câu chuyện đời thường giản dị mà tôi chưa từng nghĩ một tổng tài lạnh lùng như anh lại có thể chia sẻ. Anh kể cho tôi nghe về những năm tháng đầu tiên tiếp quản công ty từ cha mình,
những đêm thức trắng để giải quyết khủng hoảng tài chính, những áp lực vô hình mà một người ở vị trí của anh phải gánh chịu mỗi ngày, mà ít ai nhìn thấy được. Tôi lắng nghe và nhận ra, đằng sau vẻ ngoài lạnh lùng xa cách mà cả cuốn tiểu thuyết miêu tả, là một con người cũng mang đầy những tổn thương và cô đơn riêng. Không khác gì Tần Nhược Y. Tiểu thư Tần, anh nói vào cuối buổi tiệc, khi chỉ còn hai chúng tôi đứng ở ban công nhìn ra thành phố lên đèn. Tôi phải thú nhận, ấn tượng ban đầu của tôi về cô không được tốt cho lắm, dựa trên những gì tôi từng nghe kể. Tôi im lặng, không biết nên phản ứng ra sao. Nhưng những gì tôi chứng kiến trong vài ngày qua, anh tiếp tục. Giọng trầm ấm đã thay đổi hoàn toàn suy nghĩ đó. Tôi bắt đầu tò mò, muốn biết nhiều hơn về con người thật sự của cô. Gió đêm thổi nhẹ, mang theo hơi lạnh của mùa thu. Tôi khẽ rùng mình và ngay lập tức, Cố Thời Ngôn cởi áo khoác vệ sinh ngoài của mình, nhẹ nhàng choàng lên vai tôi mà không nói một lời nào. Cử chỉ đó, nhỏ bé nhưng ấm áp, khiến tim tôi đập loạn nhịp. Cảm ơn anh, tôi nói khẽ, siết chặt vạt áo khoác quanh người. Tiểu thư Tần, anh nói tiếp, ánh mắt nhìn xa xăm về phía những tòa nhà lấp lánh ánh đèn. Tôi từng nghĩ, ở vị trí của tôi, tình cảm là một thứ xa xỉ, dễ dàng bị lợi dụng, nên tôi luôn giữ khoảng cách với mọi người xung quanh. Nhưng gần đây, tôi bắt đầu tự hỏi, liệu mình có đang bỏ lỡ điều gì đó quan trọng hay không? Tin, cảnh báo mức độ cực cao. Đây là dấu hiệu rõ ràng nhất từ trước đến giờ cho thấy Cố Thời Ngôn đang phát triển tình cảm với ký chủ. Tôi phải nhắc, đây là một biến số hoàn toàn nằm ngoài mọi dữ liệu tôi có về cốt truyện gốc. Tôi mỉm cười, cảm nhận được một sự ấm áp lan tỏa trong lòng. Dù vẫn còn đó những lo lắng mơ hồ về tương lai, về Tiêu Dịch Phong, về những mốc tử vong còn lại phía trước, về việc liệu tôi có thực sự thuộc về thế giới này hay không. Vậy thì, tôi đáp, ánh mắt nhìn thẳng vào anh. Anh cứ từ từ tìm hiểu. Anh nhìn tôi một lúc lâu, ánh mắt sâu thẳm như đang cố khắc ghi lại hình ảnh này vào trong tâm trí. Tôi sẽ làm vậy, anh nói, giọng chắc nịch bất ngờ. Tiểu thư Tần, hay tôi nên gọi cô là Nhược Y? Tin tôi khẽ hẫng một nhịp trước câu hỏi đó. Tùy anh, tôi đáp, cố giữ giọng bình thản dù trong lòng đang dậy sóng. Vậy thì, Nhược Y, anh khẽ gọi tên tôi lần đầu tiên. Giọng điệu có gì đó vừa cẩn trọng vừa dịu dàng, như đang nếm thử một điều gì đó mới mẻ. Cảm ơn cô, vì hôm nay đã giúp buổi lễ diễn ra suôn sẻ. Đó là trách nhiệm của tôi thôi, tôi đáp khẽ cười. Không, anh lắc đầu, đó là một sự lựa chọn. Và tôi rất vui vì cô đã lựa chọn giúp đỡ. Thay vì đứng ngoài cuộc, chúng tôi đứng đó thêm một lúc lâu, không nói thêm lời nào, chỉ lặng lẽ ngắm nhìn ánh đèn thành phố. Và trong khoảnh khắc yên bình hiếm hoi đó, tôi tạm thời quên đi mọi lo lắng về những mốc tử vong, về thân phận thật sự của mình. Chỉ đơn giản tận hưởng cảm giác được đứng cạnh một người khiến trái tim mình rung động. Dù không chắc chắn đó là cảm xúc của Đỗ Diệp Vi hay của Tần Nhược Y. Khi tôi rời khỏi bữa tiệc, chuẩn bị lên xe về nhà, Tần Dịch chạy đến, thở hổn hển như vừa chạy một quãng đường dài. Chị Nhược Y, đợi em chút. Có chuyện gì vậy? Tôi hỏi, hơi ngạc nhiên trước vẻ vội vã của cậu. Em chỉ muốn hỏi thăm, mọi chuyện với tổng tài ổn cả chứ? Cậu hỏi, ánh mắt tinh nghịch không giấu được sự tò mò. Tôi lườm cậu, nhưng không kìm được nụ cười. Ổn, sao cậu cứ quan tâm chuyện này thế? Vì em thấy vui thay cho chị, Tần Dịch đáp. Giọng bỗng trở nên nghiêm túc hơn. Chị biết không, kể từ khi xuyên không đến giờ, đây là lần đầu tiên em thấy chị thực sự thoải mái. Không phải gồng mình lo lắng về mốc tử vong này, nguy cơ kia. Em nghĩ, dù thế giới này có kỳ lạ đến đâu, chị cũng xứng đáng có được những khoảnh khắc hạnh phúc thực sự. Tôi khựng lại trước lời nói bất ngờ đó, cảm thấy một sự ấm áp dâng lên trong lòng. Cảm ơn cậu, Tần Dịch. Có cậu ở đây, mọi thứ dễ chịu hơn nhiều. Đó là vì chúng ta là đồng đội mà, cậu cười toe toét à. Mà em cũng có một tin không mấy vui, tiện thể báo cho chị luôn. Tôi nhíu mày, tin gì? Tiểu Phú vừa cảnh báo em, Tần Dịch nói, giọng trở nên nghiêm trọng. Có vẻ như sự xuất hiện của tụi mình, hai ký chủ cùng tồn tại trong một câu chuyện, đang gây ra một hiệu ứng gọi là nhiễu loạn cốt truyện.
Nói đơn giản, càng nhiều biến số xuất hiện, câu chuyện gốc càng bị lệch xa khỏi quỹ đạo ban đầu. Và điều đó có thể kéo theo những hậu quả không lường trước được. Thậm chí có thể đánh thức những nhân vật hoặc tình tiết chưa từng tồn tại trong bản gốc. Tôi cảm thấy một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng trước thông tin đó. Tiểu Ác, tôi thầm hỏi, mày có nhận được cảnh báo tương tự không? Xác nhận, tôi cũng vừa nhận được một tín hiệu bất thường tương tự trong hệ thống dữ liệu của mình. Có vẻ như sự tồn tại đồng thời của hai ký chủ, kết hợp với những biến số khác như Tiêu Dịch Phong, đang tạo ra một áp lực đáng kể lên cấu trúc cốt truyện gốc. Tôi không thể dự đoán chính xác hậu quả sẽ là gì, nhưng tôi khuyên ký chủ nên chuẩn bị tinh thần cho những tình huống bất ngờ, có thể vượt xa những gì chúng ta đã từng đối mặt. Nghe không mấy an tâm, tôi lẩm bẩm, rồi quay sang Tần Dịch. Thôi, dù sao thì có đồng đội cùng lo lắng cũng đỡ hơn là lo một mình. Đúng vậy, Tần Dịch gật đầu, cười nhẹ. Chúng ta cứ từ từ mà đối mặt. Ít nhất giờ đây không ai phải đơn độc nữa. Đêm đó, khi trở về nhà, tôi nằm trên giường, nhìn lên trần nhà, lòng ngổn ngang biết bao suy nghĩ về những gì đã xảy ra trong ngày hôm nay. Có Tần Dịch, một đồng minh bất ngờ giúp tôi vượt qua mốc tử vong nguy hiểm. Có Cố Thời Ngôn với những dấu hiệu tình cảm ngày càng rõ ràng. Và có cả Tiêu Dịch Phong, người tôi vẫn còn hẹn gặp vào cuối tuần này. Tiểu Ác, tôi thì thầm trước khi chìm vào giấc ngủ. Cuộc sống này phức tạp hơn tao tưởng nhiều. Đồng ý, nhưng tôi phải nói thêm, ký chủ đang xử lý sự phức tạp đó tốt hơn nhiều so với dự đoán ban đầu của tôi. Tôi lấy chiếc áo khoác VC mà Cố Thời Ngôn đã choàng lên vai tôi lúc tối. Vẫn còn phảng phất mùi hương nước hoa nhẹ nhàng của anh. Và nhận ra mình quên trả lại nó trước khi ra về. Tôi mỉm cười một mình, gấp chiếc áo lại cẩn thận, đặt lên chiếc ghế cạnh giường, tự nhủ sẽ tìm cách trả lại vào một dịp khác. Dù trong lòng có chút gì đó không nỡ vội vàng chia tay với vật kỷ niệm nhỏ bé này. Tiểu Ác, tôi hỏi thêm, giọng trầm xuống, mày nói xem, nếu phải chọn giữa việc quay về thế giới thật của tao và việc ở lại đây với những con người này, tao nên chọn thế nào? Đây là một câu hỏi tôi không thể trả lời thay cho ký chủ, nhưng tôi có thể chia sẻ một quan sát. Trong suốt quá trình theo dõi ký chủ từ khi bắt đầu nhiệm vụ này, tôi nhận thấy mỗi ngày trôi qua, ký chủ dường như càng ít nhắc đến việc muốn quay về thế giới cũ, và càng nói nhiều hơn về những con người, những mối quan hệ ở thế giới này. Điều đó có thể tự nó đã là một câu trả lời, dù ký chủ có nhận ra hay không. Tôi im lặng trước nhận xét đó, cảm thấy có gì đó đúng đắn kỳ lạ trong lời Tiểu Ác vừa nói. Cuộc sống của tôi ở thế giới thật, với công việc nhàm chán, căn phòng trọ chật hẹp, giờ đây dường như đã trở thành một ký ức xa xôi, mờ nhạt, trong khi thế giới này, dù đầy dãy hiểm nguy và những mốc tử vong rình rập, lại mang đến cho tôi những cảm xúc sống động, những mối quan hệ chân thành mà tôi chưa từng có được trước đây. Tôi nghĩ về mẹ tôi ở thế giới thật, người vẫn hay gọi điện hỏi thăm mỗi tuần, về vài người bạn đại học vẫn thỉnh thoảng nhắn tin rủ đi cà phê. Liệu họ có nhận ra sự vắng mặt của tôi không? Hay đối với thế giới đó, thời gian vẫn đang trôi qua bình thường, trong khi ý thức thật sự của tôi lại đang mắc kẹt ở một chiều không gian hoàn toàn khác? Đó là một câu hỏi tôi chưa dám hỏi Tiểu Ác thẳng thắn. Phần vì sợ câu trả lời, phần vì tôi cũng chưa sẵn sàng đối mặt với những cảm xúc phức tạp mà câu trả lời đó có thể mang lại. Có lẽ, tôi thì thầm, gần như nói với chính mình hơn là với Tiểu Ác. Ta sẽ nghĩ về điều đó sau, khi mọi thứ ổn định hơn. Chỉ còn 105 ngày nữa, và với tốc độ này, tôi bắt đầu tin rằng, có lẽ, ký chủ thực sự có cơ hội viết lại toàn bộ số phận của Tần Nhược Y, theo một cách mà không ai, kể cả tác giả gốc, từng có thể tưởng tượng đến. Tôi nhắm mắt lại, chuẩn bị chìm vào giấc ngủ, nhưng tâm trí vẫn còn vương vấn hình ảnh ánh đèn thành phố lung linh và ánh mắt sâu thẳm của Cố Thời Ngôn khi anh khẽ gọi tên tôi lần đầu tiên. Xen lẫn vào đó là nụ cười ấm áp của Tiêu Dịch Phong và câu chuyện về giỏ hoa lan trộn được thời thơ ấu
mà tôi chưa từng thực sự trải qua, nhưng vẫn cảm thấy ấm lòng mỗi khi nhớ lại. Và cả Tần Dịch, người đồng đội bất ngờ đã biến những ngày tháng cô đơn của tôi trở nên bớt nặng nề hơn rất nhiều. Có lẽ, tôi nghĩ, trước khi cơn buồn ngủ cuối cùng cũng kéo đến, một cuộc đời, dù là cuộc đời thật của Đỗ Diệp Vi hay cuộc đời mượn tạm của Tần Nhược Y, đều đáng giá khi có những con người như vậy ở bên cạnh. Nhưng có một điều tôi chưa kịp nhận ra. Trong lúc chìm dần vào giấc ngủ, tối hôm đó, ở một góc khác của thành phố, trong căn phòng làm việc riêng của mình, Cố Thời Ngôn vẫn còn thức, đứng trước cửa sổ nhìn ra màn đêm, tay cầm một tấm ảnh cũ đã ố vàng theo thời gian. Ánh mắt anh trầm ngâm khó đoán, như đang cân nhắc một điều gì đó quan trọng liên quan đến quá khứ mà anh chưa từng chia sẻ với bất kỳ ai, kể cả với chính Nhược Hy, người mà theo cốt truyện gốc đáng lẽ phải là người anh tin tưởng nhất. Hẹn gặp lại các bạn ở tập 4. Khi cuối tuần hẹn gặp Tiêu Dịch Phong đến gần, và một bí mật khác về quá khứ của Tần Nhược Y dần được hé lộ. Một bí mật có thể thay đổi hoàn toàn cách nhìn của Đỗ Diệp Vi về con người mà cô đang mượn thân xác